Hi kids, welcome you back to my English class. Cô chào các bạn nhỏ nhé, chào mừng các bạn quay trở lại lớp học tiếng Anh cùng cô. I'm going to help you to review your previous lessons. Cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài trước nhé. Chủ đề buổi trước chúng ta đã học đó là feelings. Feelings. Các bạn nhớ feelings là chủ đề về gì nào? Màu sắc, cảm xúc hay là con vật ạ? À đúng rồi, feelings là chúng ta học về các tính từ chỉ cảm xúc, cảm giác của chúng ta đúng không ạ? Nào, let's listen and repeat after me. Các em nghe lại cho cô giáo nhé. Feelings, feelings, feelings. Great, great, great. I am great. I am great. Great, great. How are you? I am great. Happy, happy, happy means vui vẻ. Happy, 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 happy. How are you? I am happy. My sister is happy. Okay, happy. Next one. Fine, fine. How are you? I am fine. I am fine. My brother is fine. Fine là gì ạ? Ổn, khỏe đúng không ạ? How are you? I am fine. Next one. Tiếp tục chúng ta có angry, angry, angry. I am angry. I am angry. My father is angry. Okay? My father is angry. Angry là gì ạ? À đúng rồi, tức giận đúng không? Cáu giận. Next one. Hungry. Hungry. How are you? I am hungry. How are you? I am hungry. My sister is hungry too. Okay? My sister is hungry. Thirsty. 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 What does it mean? Nghĩa là gì ạ? À đúng rồi, thirsty là khát nước đúng không ạ? How are you? I am thirsty. I am thirsty. My brother is thirsty too. Thirsty, thirsty. Sleepy, sleepy. How are you? I am sleepy. I am sleepy. Sleepy means buồn ngủ đúng không ạ? Okay. Sad, sad. How are you? I am sad. My brother is sad. My brother is sad. Okay? Sad, sad. Các bạn bật âm đuôi lên nhé. Okay, đó là nội dung các từ vựng và một câu về feelings. Bây giờ cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại cái chữ cái mà chúng đã học nhé. Letter N, sound N. N, not. Nut. N, nose. This is a nut. N, nut. This is a nut. N, Okay. Next one. Letter O. Sound O. Octopus. Octopus. Orange. Orange. This is an octopus. Octopus. This is an octopus. Đối với octopus và orange thì chúng ta dùng với từ ơn đứng đằng trước chúng nhé, khi chúng ta diễn tả là số lượng là 1. Ok, đó là letter N và letter O. Bây giờ sẽ giúp các bạn ôn tập tiếp letter P và letter Q. Nào letter P sound p, pen, penguin, penguin. I have a pen. Pen. I have a pen. P. Now sang letter Q sound queen. Question. Queen. Question. Okay? This is a queen. Queen. This is a queen.
Các bạn lắng nghe và ôn tập nhé. Goodbye.